Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta cùng đến thăm cuộc sống nhà binh của các thiếu sinh quân Nga như thế nào nhé. Các học viên trường thiếu sinh quân Nga sẽ cùng nhau sinh hoạt trong môi trường quân đội, sống theo kỷ luật quân ngũ và tham gia các bài tập huấn luyện trước khi gia nhập lực lượng vũ trang của Nga. Theo Reuters, việc Tổng thống Vladimir Putin quyết định sáp nhập bán đảo Crimea vào lãnh thổ Nga từ năm 2014 đã vấp phải sự chỉ trích của phương Tây. Tuy nhiên, tại Nga, tỷ lệ ủng hộ của người dân dành cho Tổng thống Putin vẫn liên tục tăng cao. Quyết định sáp nhập của Tổng thống Putin đã được những người theo chủ nghĩa dân tộc của Nga ca ngợi là mùa xuân Crimea, đồng thời mở ra một phong trào mới với tên gọi giáo dục lòng yêu nước và quân sự trong giới trẻ Nga. Một trong số các trường thiếu sinh quân được đặt theo tên của tướng Alexei Emulov, một vị tướng lừng danh trong thế kỷ 19 của Nga, đã được xây dựng tại thành phố Stavropol ở miền nam nước Nga. Khẩu hiệu của ngôi trường này là ngày mai bắt đầu từ ngày hôm nay. Hầu hết các học viên của trường thiếu sinh quân Nga đều xuất thân từ gia đình các binh sĩ đang tại ngũ hoặc sĩ quan trong lực lượng vũ trang Nga. Khoảng 40% học viên tốt nghiệp từ trường sẽ gia nhập lực lượng quân đội hoặc các cơ quan hành pháp của Nga. Các giảng viên trong trường thiếu sinh quân Nga đều từng có nhiều năm hoạt động tại các điểm nóng hoặc các khu vực xung đột trên thế giới. Mỗi năm có khoảng hàng triệu thiếu niên, gồm cả nam và nữ trong toàn liên bang, tới trại huấn luyện trong các trường thiếu sinh quân để tham gia khóa huấn luyện mùa hè. Ngoài các môn học phổ thông, học viên được học lịch sử quân đội, những điều cơ bản về nghĩa vụ quân sự, đạo đức, thẩm mỹ. Học các môn thể thao cưỡi ngựa, học bắn súng, sambo, chiến đấu tay không, được huấn luyện trực tiếp với vũ khí và trải qua các bài kiểm tra kỹ năng bắn súng. Lái xe, thậm chí cả nhảy dù, học nghệ thuật khiêu vũ, chơi nhạc cụ hơi, tham gia dàn đồng ca và múa tập thể. Trẻ em có cha mẹ đang phục vụ trong quân đội của Bộ Nội vụ Nga, tức vệ binh quốc gia được hưởng các quyền ưu tiên khi làm thủ tục nhập học. Trẻ em được ở trong tòa nhà ký túc xá với các phòng dành cho 2 đến 6 người, với đầy đủ đồ đạc và thiết bị, có phòng tắm, phòng để đồ dùng cá nhân và đồng phục, phòng gia dụng và phòng giải trí. Các em được cấp đồng phục và các đồ dùng sinh hoạt thiết yếu như quân nhân, các em nữ được thực hiện theo tiêu chuẩn riêng. Vào các ngày học, thường được bắt đầu vào lúc 7 giờ sáng, với các bài tập thể dục hàng ngày và sau đó là thực hiện các bài học và chương trình huấn luyện. Các bữa ăn cho học viên được tổ chức 5 lần một ngày, theo đúng thời gian quy định theo mùa. Phòng học được trang bị đầy đủ các thiết bị và bảng tương tác, các phòng thí nghiệm vật lý, hóa được trang bị đầy đủ dụng cụ khoa học đo lường, phục vụ thí nghiệm, tất cả các phòng học đều có kết nối Internet. Kể từ năm 2006, phụ huynh của mỗi học sinh có thể truy cập trực tuyến vào tài khoản của trường để xem kết quả học tập rèn luyện của con mình. Các phòng học được trang bị phương tiện kỹ thuật hiện đại, được vi tính hóa, có khả năng truy cập hệ thống thông tin và mạng thông tin, viễn thông và Internet. Tất cả học viên đều được trang bị máy tính cá nhân, máy tính xách tay, được phép truy cập vào hệ thống Internet. Trường có thư viện, phòng đọc với đầy đủ các thể loại sách giáo khoa, giáo dục, phương pháp luận và khoa học viễn tưởng. Có sân vận động, bể bơi, các phòng tập thể dục thể thao. Chăm sóc y tế cho học viên trong trường thiếu sinh quân được thực hiện theo quy định của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga và thực hiện tiêu chuẩn như một quân nhân về dịch vụ chăm sóc y tế. Trường có nhà ăn phục vụ 5 bữa ăn mỗi ngày với khẩu phần ăn đảm bảo đầy đủ chất dinh dưỡng và phát triển thể chất. Ngoài ra nhà trường còn có căng tin phục vụ cho học viên với các món ăn tự chọn, món thứ nhất và thứ hai. Đồ uống, salad, trái cây, nước trái cây. Ngoài ra các học viên được hưởng lương hàng tháng do Bộ Quốc phòng quy định, với mức lương thấp nhất là 1.500 rúp tháng. Sau khi tốt nghiệp, mỗi học viên được nhận bằng lái xe hạng B. Quan sát hoạt động tại một khu huấn luyện ở Volosovo, cách thủ đô Moscow 2 giờ đi tàu, nhiều người có cùng nhận định. Thanh niên Nga, ngay từ nhỏ, đã được hướng đến quốc phòng. Những thanh thiếu niên này chỉ trong độ tuổi 16 đến 18. Họ được tổ chức Yunamia tuyển ngay trong nhà trường, thông qua các câu lạc bộ ngoại khóa. Tổ chức Yunamia hoạt động theo phương châm giáo dục giới trẻ từ 8 tuổi trong tinh thần yêu nước, dạy họ về di sản quân sự quốc gia, phát triển tinh thần tập thể và những nguyên tắc đạo đức phù hợp với dân tộc Nga, khuyến khích và chuẩn bị cho thanh niên thực hiện nghĩa vụ quân sự. Nhiều vị khách thán phục khi chứng kiến các thiếu sinh quân ở Volosovo gấp dù một cách thuần thục, chuyên nghiệp ngay khi vừa chạm đất. Trong ánh mắt tự hào, ông Konstantin, người huấn luyện, khẳng định rằng không hề có vấn chuyện định hướng tư tưởng, mà đây là một cơ hội cho những đứa trẻ đó.
một cơ may cho các em được ra khỏi nhà, khám phá các hoạt động, những điều mà có lẽ chúng đã không thể làm. Nhóm thanh thiếu niên tham gia khóa tập huấn này không xuất thân từ tầng lớp khá giả ở các thành phố lớn của Nga. Đội thiếu sinh quân, Unamia, tạo cho họ cơ hội giải trí và các chương trình đào tạo mà các em này khó với tới được. Các môn thể thao mạnh, sơ cứu, khám phá nhiều ngành nghề khác nhau, báo chí, hàng không, nghe nhìn. Được đi khắp nước Nga. Khó lòng phủ nhận rằng Unamia hoạt động như một kiểu trại hè khổng lồ theo chủ đề quân sự. Thành viên của Unamia được vinh dự tham gia diễu hành bên cạnh những quân nhân thực sự và cựu chiến binh trong các sự kiện quan trọng hàng năm. Kỷ niệm trận Moscow vào ngày 7 tháng 11, Ngày hội người bảo vệ Tổ quốc ngày 23 tháng 2. Những thiếu sinh quân này còn được mời tham gia cuộc tập hợp hàng năm tại công viên yêu nước, Patriot Park, một quần thể giải trí rộng lớn mang chủ đề quân sự, nằm ở ngoại ô Moscow. Suốt hôm đó, các em được mặc đồng phục màu be, đội mũ BC đỏ đậm, nghe diễn văn của Bộ trưởng Quốc phòng, gặp gỡ các quân nhân, được tập bắn súng và hát những bài ca ngợi quân đội Nga. Từ thiếu sinh quân đến quân đội Nga là điều hiển nhiên. Họ được hưởng ưu ái để vào các lớp quân sự trong đại học. Ngoài chương trình thông thường, những sinh viên đặc biệt này còn theo một chương trình đào tạo quân sự riêng. Tại sao phải duy trì một tổ chức như vậy, trong khi Nga không tiết lộ ngân sách dành cho đội thiếu sinh quân? Dù đang được hiện đại hóa và chuyên nghiệp hóa, nhưng nhu cầu về nhân sự của quân đội Nga cũng không lớn đến như vậy. Theo một ý kiến, lực lượng Unamia không chỉ nhằm cung cấp nhân sự cho quân đội, mà điều quan trọng hơn là tổ chức này góp phần vào quá trình thúc đẩy và củng cố đường lối tư tưởng để nâng cao tầm quan trọng của chiến lược phát triển quân sự. Ông Igor Delanois, trợ lý giám đốc Đài quan sát Pháp, Nga, giải thích. Học thuyết chiến lược của Nga được ban hành năm 2016, nhận định rằng trong số những nguy cơ mà Nga phải đối mặt có sự chia rẽ tiềm tàng của xã hội và điều này có thể bị các thế lực thù địch khai thác. Những sáng kiến như Unamia nhằm gắn chặt xã hội Nga. Những bài diễn văn quân sự và yêu nước vẫn còn rất hiệu quả tại Nga. Phong trào đội thiếu sinh quân còn hoạt động tốt hơn vì liên bang Nga rộng lớn, có đến 150 quốc tịch khác nhau và 4 tôn giáo chính, đang khó xác định được bản sắc quốc gia để có thể bao trọn được cả những người La theo chính thống giáo, cộng đồng theo đạo Phật ở Viễn Đông, người Hồi giáo Takta và nhiều sắc dân khác ở vùng Cáp-Cát. Ca ngợi các thành tích quân sự là cơ hội thuận lợi cho quá trình đoàn kết những dân tộc này, ngày chiến thắng 9 năm hiện là biểu tượng duy nhất vượt qua rào cản tuổi tác, sắc tộc và tầng lớp xã hội Nga, theo giải thích của chuyên gia Delanois. Đến mức mà lễ kỷ niệm này đôi khi mang hơi hướng như tôn giáo quốc gia, với những cuộc duyệt binh mỗi năm lại có quy mô lớn hơn so với những sự kiện được tổ chức dưới thời Xô Viết. Đây cũng là một giải pháp để hòa giải những di sản lịch sử đối lập của nước Nga hiện đại. Di sản của đế chế Nga và di sản của Liên bang Xô Viết. Nhiều tổ chức, như Hội lịch sử quân sự Nga, được thành lập năm 2012 theo quyết định của Tổng thống Vladimir Putin, còn tổ chức kỷ niệm chiến thắng Hoàng đế Pháp Napoleon năm 1812 hoặc chiến thắng quân phát xít Đức năm 1945. Lập trường chính thức coi những con người lễ độ dấn thân ở bán đảo Crimea hoặc đội viễn chinh Nga ở Syria đều là những người kế thừa trực tiếp của các thế hệ trước. Tương tự, nhiều đơn vị trong quân đội hiện nay được đặt tên theo những trận chiến trong Thế chiến thứ hai, song song với những tên gọi đặt theo thời Nga Hoàng. Thậm chí, giáo hội chính thống giáo giờ cũng thường xuyên được dàn xếp xuất hiện bên cạnh quân đội Nga. Về phần mình, Bộ Văn hóa Nga tài trợ khá mạnh cho những công trình điện ảnh quốc gia, có quy mô lớn nói về Thế chiến II, như phim Trận đánh Sebastopol, 2015, 28 Cảm tử quân của Panfilov, 2016, Bất khả chiến bại dự kiến khởi chiếu vào tháng 12 năm 2018. Kết quả là nếu như năm 2010, theo một nghiên cứu của Viện Thăm dò Nga FOM, chỉ khoảng 22% người dân đánh giá nghề binh là nghề có uy tín, thì năm 2018, tỷ lệ này tăng lên thành 60%. Số thiếu sinh quân tăng từ 26.000 người vào năm 2016 lên thành hơn 230.000 người vào tháng 5 năm 2018. Các em học viên trong các trường thiếu sinh quân và các khóa huấn luyện quân sự hè đều được huấn luyện đầy đủ về thể chất và tinh thần cũng như các kỹ năng, kỹ thuật quân sự. Khi sắp kết thúc năm học, các em lại hào hứng đăng ký tham gia các khóa huấn luyện và khăn gói tư trang đến các trung tâm huấn luyện. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ kênh của chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.